Nhiều ứng dụng điều khiển robot, bao gồm ứng dụng Lunar Lander mà bạn thực hành trong phòng thí nghiệm, có không gian trạng thái liên tục. Hãy xem xét ý nghĩa của điều đó và cách tổng quát hóa các khái niệm chúng ta đã thảo luận cho các không gian trạng thái liên tục này. Ví dụ đơn giản về xe tự hành mà chúng ta đã sử dụng có một tập hợp các trạng thái rời rạc. Và điều đó có nghĩa là xe tự hành đơn giản đó chỉ có thể ở một trong 6 vị trí khả dĩ. Nhưng hầu hết các robot có thể ở nhiều hơn một trong 6 hoặc bất kỳ số lượng vị trí rời rạc nào. Thay vào đó, chúng có thể ở bất kỳ vị trí nào trong số rất nhiều vị trí có giá trị liên tục. Ví dụ, nếu xe tự hành sao hỏa có thể ở bất cứ đâu trên một đường thẳng. Vì vậy, vị trí của nó được biểu thị bằng một số nằm trong khoảng từ 0 đến 6 km, trong đó bất kỳ số nào ở giữa đều hợp lệ. Đó sẽ là một ví dụ về không gian trạng thái liên tục, vì vị trí sẽ được biểu thị bằng một số, chẳng hạn như 2,7 km hoặc 4,8 km hoặc bất kỳ số nào khác từ 0 đến 6. Hãy xem một ví dụ khác. Tôi sẽ sử dụng ví dụ này cho ứng dụng điều khiển ô tô hoặc xe tải. Đây là một chiếc xe đồ chơi, thực ra là một chiếc xe tải đồ chơi. Chiếc này là của con gái tôi. Nếu bạn đang chế tạo một chiếc xe tự lái hoặc một chiếc xe tải tự lái, và bạn muốn điều khiển chiếc xe này để lái êm ái, thì trạng thái của chiếc xe tải này có thể bao gồm một vài con số, chẳng hạn như vị trí X của nó, vị trí Y của nó, có thể là hướng của nó đang quay về hướng nào. Giả sử xe tải ở trên mặt đất, bạn có thể không cần lo lắng về chiều cao của nó cao bao nhiêu, nhưng trạng thái của nó sẽ bao gồm X, Y và góc theta của nó, cũng như có thể là tốc độ của nó theo hướng X, tốc độ theo hướng Y và tốc độ quay của nó. Nó đang quay 1 độ trên giây, hay nó đang quay 30 độ trên giây, hay nó đang quay thật nhanh ở 90 độ trên giây. Vì vậy, đối với một chiếc xe tải hoặc một chiếc ô tô, trạng thái có thể không chỉ bao gồm một con số như nó cách bao nhiêu km trên đường này, mà có thể bao gồm 6 con số. Vị trí X của nó, vị trí Y của nó, hướng của nó, mà tôi sẽ ký hiệu bằng chữ cái Hy Lạp theta, cũng như vận tốc của nó theo hướng X, mà tôi sẽ ký hiệu bằng X chấm. Vì vậy, điều đó có nghĩa là tọa độ X này thay đổi nhanh như thế nào, Y chấm, tọa độ Y thay đổi nhanh như thế nào, và cuối cùng là theta chấm, là góc của xe thay đổi nhanh như thế nào. Trong khi đó, đối với xe tự hành Maslow 6 trạng thái, ví dụ, trạng thái chỉ là một trong 6 số có thể. Nó có thể là 1, 2, 3, 4, 5 hoặc 6. Đối với ô tô, trạng thái sẽ bao gồm vector 6 số này, và bất kỳ số nào trong số này đều có thể nhận bất kỳ giá trị nào trong phạm vi hợp lệ của nó. Ví dụ, theta nên nằm trong khoảng từ 0 đến 360 độ. Hãy xem một ví dụ khác. Điều gì xảy ra nếu bạn đang xây dựng một thuật toán học tăng cường để điều khiển một máy bay trực thăng tự động? Bạn sẽ mô tả vị trí của máy bay trực thăng như thế nào? Để minh họa, tôi có một chiếc máy bay trực thăng đồ chơi nhỏ ở đây. Vì vậy, vị trí của máy bay trực thăng sẽ bao gồm vị trí X của nó, chẳng hạn như máy bay trực thăng ở phía Bắc hay phía Nam bao xa. Vị trí Y của nó có thể là máy bay trực thăng ở trục Đông Tây bao xa, và sau đó là Z, độ cao của máy bay trực thăng so với mặt đất. Nhưng ngoài vị trí, máy bay trực thăng còn có hướng. Và theo quy ước, một cách để nắm bắt hướng của nó là với 3 số bổ sung, một trong số đó thể hiện độ nghiêng của máy bay trực thăng. Nó đang nghiêng sang trái hay sang phải? Độ cao, nó đang hướng về phía trước hay hướng lên, hướng về phía sau? Và cuối cùng, hướng la bàn của nó là gì? Nó đang hướng về phía Bắc, phía Đông, phía Nam hay phía Tây? Vì vậy, để tóm tắt, trạng thái của máy bay trực thăng bao gồm vị trí của nó theo hướng, giả sử Bắc Nam, vị trí của nó theo hướng Đông Tây, Y độ cao của nó so với mặt đất và cả độ nghiêng, độ cao, và sau đó là hướng của máy bay trực thăng. Để viết ra, do đó trạng thái bao gồm vị trí X, Y, Z và sau đó là độ nghiêng, độ cao và hướng, được ký hiệu bằng các chữ cái Hy Lạp phi, theta và omega. Denoted with Greek alphabets phi, theta, and omega.
Nhưng để điều khiển máy bay trực thăng, chúng ta cũng cần biết tốc độ của nó, theo hướng X, theo hướng Y và theo hướng Z, cũng như tốc độ quay của nó, còn được gọi là vận tốc góc. Vậy độ nghiêng này thay đổi nhanh như thế nào? Và độ cao này thay đổi nhanh như thế nào? Và cái này thay đổi nhanh như thế nào? Bạn đang thay đổi. Vì vậy, đây thực sự là trạng thái được sử dụng để điều khiển máy bay trực thăng tự động. Đó là danh sách 12 số này được đưa vào một chính sách và nhiệm vụ của một chính sách là xem xét 12 số này và quyết định hành động thích hợp để thực hiện trên máy bay trực thăng. Vì vậy, trong một bài toán học tăng cường trạng thái liên tục hoặc một quá trình quyết định Markov trạng thái liên tục, MTP trạng thái liên tục, trạng thái của bài toán không chỉ là một trong một số nhỏ các giá trị rời rạc có thể, như một số từ 1 đến 6. Thay vào đó, nó là một vector gồm các số. Bất kỳ số nào trong số đó có thể nhận bất kỳ giá trị nào trong số rất nhiều giá trị. Trong phòng thí nghiệm thực hành cho tuần này, bạn sẽ tự mình thực hiện một thuật toán học tăng cường áp dụng cho một ứng dụng mô phỏng tàu đổ bộ mặt trăng, hạ cánh một thứ gì đó trên mặt trăng trong mô phỏng. Hãy xem video tiếp theo về những gì mà ứng dụng đó đòi hỏi, vì đó sẽ là một ứng dụng trạng thái liên tục khác.